Nhớ đừng quên đăng ký kênh Bet Bóng Đá. Tôi rất vui và xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã ủng hộ. Philippe Chusie, huấn luyện viên nhiều khả năng thay thế Park Hang-seo, hướng tới tính chặt chẽ cho đội bóng theo cả chiều dọc lẫn ngang sân. Theo Chủ tịch Nhật Bản Yotahima, điểm nổi bật trong triết lý của Chusie là sự chặt chẽ các tuyến đội hình cần thi đấu gần nhau, về cả chiều dài lẫn chiều ngang, chẳng hạn cự ly giữa tiền đạo chơi cao nhất và hậu vệ đá thấp nhất trong đội chỉ là 30 mét, toàn đội sẽ di chuyển cùng nhau theo một khối ở mọi khu vực trên sân. Từ mà Chusie luôn dùng khi chuẩn bị cho đội bóng trước trận đấu là chặt chẽ. Ông Tahima nói với Nhật Bản, nguyên tắc này là cốt yếu, bởi chúng tôi thường không có thể lực tốt như đối thủ. Minh họa cấu trúc đội hình chặt chẽ theo yêu cầu của huấn luyện viên Chusie. Ảnh chụp màn hình. Một trong những điểm yếu của triết lý này là khoảng trống lớn ở phía sau hàng thủ. Mỗi khi tuyến trên dâng cao gây áp lực để đối phó, khi đối thủ tận dụng điểm yếu này, Chusie sử dụng nguyên lý 3 mét. Ông căn dặn kỹ các trung vệ phải giật về sau khoảng 3 mét khi đối thủ có ý định chuyền ra sau. Nếu đối thủ không chuyền, hàng thủ lại ngay lập tức đẩy lên để duy trì tính chặt chẽ. Đội bóng của Chusie không chỉ chơi chặt trong phòng ngự, mà cả khi tấn công, chẳng hạn khi một cầu thủ rời khỏi vị trí để chạy chỗ, người bên cạnh phải trám lấy khoảng trống, một cầu thủ khác lại trám vào vị trí người này bỏ lại. Chusie giúp các cầu thủ hình thành thói quen hoán đổi vị trí để thực hiện điều này một cách tự động. Ông Tahima nói thêm, minh họa hành động hoán đổi vị trí giữa ba cầu thủ tấn công của Nhật Bản dưới thời Chusie trong hệ thống 3-4-3. Ảnh chụp màn hình. Những phương pháp của huấn luyện viên Chusie cơ bản không khác nhiều Park Hang-seo, đặc biệt là ở hệ thống 3-4-3. Tuy nhiên, huấn luyện viên người Pháp muốn đội bóng chơi chủ động hơn, chấp nhận rủi ro cao hơn. Ông Chusie đã làm việc ở 11 quốc gia, 7 đội tuyển và giành nhiều danh hiệu cá nhân lẫn tập thể trong 40 năm sự nghiệp huấn luyện viên. Đáng kể nhất là 4 năm ông dẫn dắt đội tuyển Nhật Bản, giai đoạn 1998 đến 2002, với nhiều thành tựu. Ở giải lớn đầu tiên dưới trướng Chusie, Nhật Bản bị loại khỏi vòng bảng Copa America 1999 trước sức ép công việc. Ông nhận thêm nhiệm vụ huấn luyện U20 và U23 Nhật Bản, ngay lập tức thành công tại giải U20 Thế giới 1999. Ông đưa Nhật Bản vào chung kết trước khi thua Tây Ban Nha. Đây cũng là thành tích tốt nhất lịch sử đội này tại giải, khi họ chưa từng qua tứ kết ở những kỳ khác. Đến Olympic Sydney 2000, U23 Nhật Bản cũng đi tới tứ kết. Huấn luyện viên Chusie tại dự giải bóng đá thiếu niên quốc tế U13 Việt Nam, Nhật Bản 2019 ở Bình Dương. Ảnh Nhật Anh. Lứa cầu thủ Nhật Bản tại Olympic là nòng cốt dự Asian Cup 2000, trong đó có những danh thủ như Shunsuke Nakamura, Shinji Ono hay Junichi Inamoto. Ông chọn đội hình tuổi trung bình 24,2, giúp Nhật Bản vô địch châu Á lần thứ 2. Thành tích này giúp ông được chọn làm huấn luyện viên hay nhất châu Á. Cùng năm ông còn đưa Nhật Bản tới vị Á quân cúp liên lục địa 2001 vào vòng mùng 1 tháng 8 World Cup 2002. Pháp cũng là quê hương của Chusie. Khi ông sinh tại Paris năm 1955, khi còn là cầu thủ, ông đá hậu vệ ở những câu lạc bộ không có tiếng tăm tại Pháp, trước khi sớm giải nghệ ở tuổi 28. 6 năm đầu sự nghiệp huấn luyện, ông làm việc ở các câu lạc bộ nhỏ tại Pháp, trước khi sang bờ biển Nga cùng với châu Á. Chusie dành nhiều thời gian huấn luyện bóng đá tại châu Phi, như bờ biển Nga, Nam Phi, Morocco, Nigeria, Burkina Faso và Tunisia. Thành công ở Nhật Bản mở ra cơ hội cho ông cơ hội làm việc tại Qatar, Trung Quốc rồi đến Việt Nam. Năm 2018, ông làm giám đốc học viện bóng đá PVF, một năm trước khi dẫn đội U19 Việt Nam, nhưng vì Covid-19, ông chỉ dẫn dắt Việt Nam ở một giải chính, là vòng loại U19 châu Á 2019. Việt Nam đứng thứ 2 vòng loại, trong đó có trận hòa Nhật Bản 0-0 để giành suất vào VCK. Tuy nhiên, giải bị hủy vì Covid-19, còn ông Chusie cũng chia tay đội năm 2021. Từ khi ở Nhật Bản, ông Chusie đã nổi tiếng ở quan điểm trao cơ hội cho các cầu thủ trẻ. Những cầu thủ U20 thể hiện tốt sẽ được thi đấu ở đội U23, và những tài năng U23 cũng nhiều cơ hội đá chính trên đội tuyển. Kinh nghiệm làm việc ở PVF và U19 Việt Nam cũng sẽ giúp huấn luyện viên người Pháp hiểu thêm về các cầu thủ trẻ. Trong những cầu thủ U19 Việt Nam được ông sử dụng năm 2019, mới có một người chơi cho đội tuyển là hậu vệ Phan Tuấn Tài. Ông Chusie đã đạt thỏa thuận sơ bộ với VFF để dẫn dắt đội tuyển vào U23 Việt Nam, sau khi huấn luyện viên Park hết hợp đồng cuối tháng 1 năm 2023 trong một năm tới. Huấn luyện viên 68 tuổi dự kiến cùng Việt Nam dự SEA Games 32, ASEAN, vòng loại World Cup 2026 và VCK ASEAN Cup 2023. Nếu không có bất ngờ vào giờ chót,
huấn luyện viên Philippe Jouzier người Pháp sẽ dẫn dắt đội tuyển Việt Nam từ tháng 3 tới đây, thay thế cho huấn luyện viên Park Hang-seo. Thông tin từ VFF cho hay, họ đã đàm phán với huấn luyện viên Jouzier trong thời gian qua, đồng thời đã đạt được thỏa thuận sơ bộ với vị huấn luyện viên người Pháp. Dù vậy, thông tin này được giữ kín trong suốt thời gian vừa rồi vì các bên thể hiện sự tôn trọng với huấn luyện viên Park Hang-seo, đồng thời chiến dịch AFF Cup 2022 lúc đó vẫn đang diễn ra, nên các bên không muốn ảnh hưởng đến tâm lý các cầu thủ. Huấn luyện viên Philippe Jouzier sắp kế nhiệm vị trí của huấn luyện viên Park Hang-seo anh Hải. Việc quan trọng còn lại giữa huấn luyện viên Philippe Jouzier với Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF chỉ là đàm phán về lương và các chế độ đãi ngộ khác với huấn luyện viên người Pháp, trong trường hợp ông Jouzier chính thức trở thành huấn luyện viên của đội tuyển Việt Nam. Tuy nhiên, vấn đề này có lẽ cũng sẽ được tháo gỡ, vì VFF đã sơ bộ tìm được đơn vị tài trợ lương cho huấn luyện viên Philippe Jouzier. Trước đó, huấn luyện viên Park Hang-seo trong thời gian nắm đội tuyển Việt Nam, từ cuối năm 2017 đến hết tháng 1 năm 2023 cũng được một bên thứ ba tài trợ lương cụ thể. Giai đoạn đầu lương của ông Park do Bầu Đức chi trả, sau đó, một doanh nghiệp khác thay Bầu Đức thực hiện. Việc này, huấn luyện viên Jouzier trong thời gian còn nắm đội U19 Việt Nam Ảnh Trọng Vũ. Bản thân ông Philippe Jouzier khi còn dẫn dắt đội tuyển U19 Việt Nam, giai đoạn từ năm 2019 đến 2021, cũng nhận lượng từ một nhà tài trợ ở Việt Nam, chứ VFF khi đó không phải là đơn vị trực tiếp trả lương cho vị huấn luyện viên người Pháp. Khi còn nắm đội U19 Việt Nam ở giai đoạn nói trên, huấn luyện viên Jouzier lãnh lương cao gấp đôi huấn luyện viên Park Hang-seo. Lương của huấn luyện viên Park Hang-seo là 50.000 đô tháng, hơn 1,17 tỷ đồng mỗi tháng. Sau thuế, ông Jouzier được đánh giá rất hiểu bóng đá Việt Nam và bóng đá châu Á. Từ năm 1998 đến 2002, ông Philippe Jouzier là huấn luyện viên đội tuyển Nhật Bản, vô địch châu Á năm 2000, tham dự vòng chung kết World Cup 2002. Nếu nắm đội tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Jouzier sẽ làm việc từ tháng 3 tới đây, khi đội tuyển Việt Nam có các trận giao hữu quốc tế trong những ngày ngày FIFA cho phép các đội tuyển trên toàn thế giới thoải mái gom cầu thủ từ các câu lạc bộ, làm nhiệm vụ quốc tế. Dẫn dắt đội tuyển Việt Nam, huấn luyện viên Philippe Jouzier hưởng lương 46,87 tỷ đồng mỗi năm. Theo những nguồn tin mới nhất, Việt Nam VFF đã đạt được thỏa thuận sơ bộ với huấn luyện viên Philippe Jouzier. Gần như chắc chắn, nhà cầm quân 67 tuổi sẽ thay thế huấn luyện viên Park Hang-seo dẫn dắt đội tuyển Việt Nam từ năm 2023 này. Hiện tại, các thông tin chi tiết trong quá trình thương lượng hợp đồng giữa VFF với huấn luyện viên Philippe Jouzier chưa được hé lộ. Tuy nhiên, một số chuyên gia cho rằng, để nhận được cái gật đầu đồng ý của chiến lược gia người Pháp, Việt Nam phải trả cho ông mức lương lên tới triệu đô năm, tương đương 46,87 tỷ đồng mỗi năm. Huấn luyện viên Jouzier theo nghiệp cầm quân từ năm 1983. Từ đó đến nay, ông từng dẫn dắt một số đội bóng tên tuổi như Bờ Biển Nga, Nigeria, Nam Phi, Nhật Bản, Morocco, câu lạc bộ Marseille, U19 Việt Nam 2019 đến 2021.